Thế gần cái tuyến đường vành đai đấy em đã cho công nhân xử lý hết cái chỗ đá đấy chưa? Chỗ đấy thì cũng gần xong rồi anh ạ. Em đang bố dục anh em công nhân là cũng hoàn thiện trong tuần này. Mình còn hạ cống rồi đấy để thông tuyến đường, theo cái tiến độ. Bây giờ công trình cũng vừa mới đổ mái rồi thì em cố gắng tập trung vào tuyến đường để giúp anh nhé. Trang, cái tình hình em đã nhận vật liệu về công trình của Huy giúp anh chưa? Dạ, em đã cho một vật liệu đấy là có một số nhà cung cấp đang đi đến ạ. Trang cứ nhập vật liệu này nhé, cho công nhân thi công giúp anh. Và trong thời gian qua thì anh đã lấy lại được cái số tiền 25% của dự án và số tiền đền bù công trình. Anh sẽ gửi lại cho Egan số tiền mà em đã cùng anh trong thời gian mà công ty gặp khó khăn để em có thể trả lại tiền cho Trang. Thì cái dự án đấy thì cũng là do lỗi của em cũng đã qua chủ quan về công ty đối tác nên mới để công ty mình vào công ty một khó khăn như vậy, nên là em cũng không có phần là công sức của mình thôi. Lúc này thì anh cũng không phải suy nghĩ nhiều, Nhưng dù sao thì anh cũng
cảm ơn tất cả các em đã cùng với anh để lo cho công ty phát triển. Mà còn một việc nữa anh muốn nói với tất cả các em. Hôm trước anh có biết chú Tuấn đã lên một kế hoạch để hãm hại Tú Tiêu, nhưng người của anh đã kịp thời để giải thoát được Tú Tiêu nên cô ấy được an toàn và không bị làm sao cả. Anh cũng chỉ dặn tất cả các em như thế thôi nhé. Bây giờ các em cũng phải đi an toàn. Mà bây giờ cũng đến giờ đi làm rồi, các em đi làm việc nhé. Dạ vâng, chào anh. Anh ơi, anh đi công việc, anh sắp xếp công việc đúng không? Hay là em có việc riêng của em? Em sắp xếp công việc đi nhé. Em chào anh. Các em đi làm.
Thơm thế nhỉ. Anh, Em đang làm gì đấy? em đang làm bánh anh ạ. Bánh cuốn này em làm nhìn rất ngon. Mà anh có thể ăn thử được không? Được anh ạ. Nhưng mà để em lấy nước chấm cho anh nhá. Thực tế bánh bánh rất nhiều làm. Anh nhìn đi. Món đấy. Anh ăn thử cái bánh cuốn này trên ba có ngon không? Để thử nhé. Vâng. Sao cái bánh này hôm nay nó có vị lạ đấy nhỉ? Sao đấy anh? Anh ăn cảm thấy không ngon em ạ. Thật thế hả anh? Cái bánh này em làm ăn không ngon đâu. Đâu anh cho em thử xem nào. Em ăn thử.
Em vẫn làm như mọi khi mà. Sao mình thấy ngon thế nhỉ? Vậy mà anh ấy vẫn chê. Sao cái bánh này em làm vẫn là công thức như vậy mà em ăn thấy nó cũng rất là ngon? Hay là anh không hợp khẩu vị? Để anh ăn thử này. Không phải là cái bánh này nó không ngon mà nó quá là tuyệt vời em ạ. Em làm bánh này ăn rất ngon luôn. Vậy mà em cứ tưởng nó không ngon thật. Em đã làm cái bánh này rất kỳ công. Từ lúc ngâm gạo cho đến lúc nghiền bột, em đã dùng cái máy xay bột bằng tay. Mà cái cối đá ngày trước đấy anh ạ. Mà anh lại bảo không ngon. Em cứ tưởng là em đã làm sai công thức ở chỗ nào. Anh chỉ đùa em một chút thôi. Anh ăn cái bánh này của em cảm thấy bánh rất dai và ngon. Có lẽ là vì anh làm thủ công nên là ngon thật đấy. Anh ăn đi. Ừ, cái kia cũng ăn đi. Nó ngon thật đúng không anh? Đúng rồi, rất ngon em ạ. Để thưởng thức món bánh này thì có thể làm rất nhiều loại nước chấm khác nhau tùy theo khẩu vị của mỗi người ấy ạ. Anh ăn cái bánh của em làm cảm thấy ngon hơn rất nhiều so với các quán mà anh đã từng ăn. Thật thế ạ? Anh ăn bánh đi. Mà anh làm bánh ngon như thế này, tại sao chúng ta không mở một cửa hàng làm bánh rồi bán em? Thực ra làm các món bánh thì em cũng rất thích. Để mở một cửa hàng để bán thì em cũng chưa dám nghĩ đến việc này đâu anh ạ. Như anh làm kinh doanh nhiều, anh cũng biết rồi đấy. Bây giờ mà mở cửa hàng thì em cũng cần phải có vốn. Mà số tiền để mở cửa hàng thì em cũng chưa có đủ. Về cái nguồn vốn ấy, thì nếu mà em thiếu, anh sẽ lo cho em về việc này. Mà nếu như cửa hàng của em làm ăn được ấy, thì em phải chia cho anh ấy. Thật ạ? Vâng, nếu như anh nghĩ như vậy thì em sẽ làm. Và sau này lợi nhuận em sẽ chia đôi. Nhưng mà anh thật sự cảm thấy món bánh em làm này ngon chứ? Món bánh này của em làm rất ngon. Mà em tự tin lên. Anh nghĩ rằng em chắc chắn sẽ làm được. Vâng, có anh ở bên và ủng hộ như thế này em sẽ cố gắng. Để anh ăn đi. Để anh thưởng thức cái bánh này thôi. Vâng. Cối đá thì em thấy ngon anh nhỉ? Cối đá này xay nó sẽ ngon hơn. Rất thơm, còn dai nữa. Anh ăn nhiều nhé. Rồi, không ăn đi. Vâng ạ. Ngon thật hả anh? Anh ăn lại đi. Bánh của em làm cũng rất ngon. Mà bây giờ định mở một tiệm bánh cũng phải cần rất nhiều đồ. Em có thể em ghi lại những cái đồ dùng để em cần mua, rồi anh sẽ đi mua cho em. Còn bây giờ anh phải đi tìm địa điểm để mình mở cửa hàng đấy em ạ. Vâng, thế thì cố gắng tìm được cái địa điểm gần đây thì sẽ thuận tiện cho việc đi lại hơn anh ạ. Được rồi, anh sẽ đi tìm một địa điểm nào gần khu vực mà em sinh sống này.
Nhưng mà em vẫn cảm thấy lo, không biết mình có làm được không. Nhỡ em mà không làm được, em lại làm anh thất vọng. Anh nghĩ trong lúc đầu tiên này thì chắc chắn là sẽ khó khăn, nhưng em hãy cố gắng lên để làm được một món bánh ngon như thế này. Anh nghĩ em cũng có một tài năng nên em đừng lãng phí cái tài năng của em nhé. Vâng, em sẽ cố. À, mà việc này nói phải làm ngay để anh đi tìm địa điểm để mở cửa hàng đã nhé. Và mua một số đồ nữa. Anh đi luôn đây. Em cảm ơn anh. Mà em nhớ ghi những cái gì cần mua vào nhá, để anh sẽ mua giúp em nhé. Vâng ạ. Không biết mở cửa hàng như vậy mình có làm được không nhỉ? Mà anh ấy đã hy vọng vào mình nhiều như vậy rồi, mình phải cố gắng thật nhiều mới được. Phải cố lên mới được. Món bánh truyền thống này lúc nào cũng ngon nhất. Mà sau này mở cửa hàng rồi, mong là mọi người sẽ ủng hộ và thích món bánh của mình nào. Mua là những lô rồi. Vâng. Đẹp đủ nhé. Mua là nhiều anh. Đúng rồi chú. Mua cái này hoa bệnh viện. Này đặt cái con nhận ngày mà cái nhà này là tổng là nó là bánh ha, nhà máy tôm của nó là 160 nhé. Em ấy báo cho họ là để nhập tôm lên sắp về để nộp máy trên cái máy. Dạ vâng, để em báo cho nhà cung cấp ạ. Năm tôi đi 4% cửa này còn 81 chục cân.
Nhưng mà là 3 số nhé. Thế bây giờ mình sau cái này đi ra cái cửa cho cái lại cái không? Cái này có chỗ. Thì 4% của 80. Chiều cao là 2m95 nhé. Dạ vâng. Đấy, khả năng là thử bản năng anh chuyển là sang đây đấy, nhưng mà thử ra thì là nhận được. Dạ vâng, lát em chuyển, lát em kiểm tra lại ạ. Đây là 160 mét đôi nhân 120 mét gạch hoa. Xong là em báo nhà cung cấp mình nhập về nhé. Đấy, em kiểm tra kỹ lên số xi này nhé, xem là để em thống kê lại xem có đủ không. Vâng ạ. Để người ta mình ốp lên nữa. Mà em ở đây cứ kiểm xi đi nhá. Anh đi cái này có chút tiền. Vâng ạ. Thế anh đi ạ. Anh kiểm tra kỹ xong về em là bằng một cái gửi lại anh. Em kiểm đi. Vâng. Ở đây tổng có 53 xi măng. Số lượng này vẫn không đủ để cho thợ chát xung quanh nhà và ốp gạch hoa. Mình sẽ báo với anh Egan để nhập thêm xi măng cho thợ làm. Bây giờ mà mở cửa hàng thì cần phải có một vài bộ bàn ghế.
Cô cần mua đồ gì à? Để tôi đưa cô đi mua được không? Thật ra thì tôi cũng mới lên danh sách để mua đồ thôi. Vì tôi đang muốn mở một cửa hàng để bán bánh. Nhưng mà tôi muốn thuê một ngôi nhà trước. Sau đó thì tôi mới sắm đồ lấy sau anh ạ. Tôi thấy ý tưởng của cô rất hay. Nhưng nếu như cô muốn mở cửa hàng thì phải là ở một khu đông dân hoặc là cạnh một con đường lớn. Vâng, tôi cũng nghĩ như vậy. Mà tôi cũng chưa tìm được địa điểm để thuê. Nên là tôi cũng tạm thời lên danh sách để sắm đồ trước anh ạ. Mà ở gần đây tôi có một căn nhà. Nhưng thời gian này tôi chưa sử dụng đến. Hay để tôi đưa cô đến đó xem. Vâng, thật ra thì tôi cũng rất muốn thuê một ngôi nhà ở gần đây để tiện cho việc đi lại anh ạ. Vâng, căn nhà đấy thì cũng ở ngay gần đây thôi. Nhưng tuy nó không được khang trang lắm, nhưng nếu sửa sang lại thì để bán bánh thì cũng rất được. Vâng, nếu như anh có một ngôi nhà thì anh có thể đưa tôi đến đó xem. Nếu như được thì tôi sẽ thuê và tôi sẽ gửi tiền anh theo tháng ạ. Thôi, bây giờ tôi cứ đưa cô ra xem căn nhà đó. Nếu như cô suy nghĩ thì việc tiền nong mình nói sau thôi. Còn Vâng ạ. Thế thì anh uống nước đi, xong rồi anh dẫn tôi ra ngôi nhà đó để xem như thế nào. thôi cô nhé. Dạ vâng ạ. Chúng ta đi thôi. Tôi thấy căn nhà đó cũng ở rất gần đây thì rất tiện cho cô để đi lại. Dạ vâng ạ. Anh cho tôi hỏi là trước anh bán anh ngôi nhà này thì bây giờ anh cho tôi chuộc lại. Vâng, cái này thì cái ngôi nhà này thì em cũng rất là ưng ý. Thì khung cảnh xung quanh này cũng rất là vừa ý với em, thì khả năng là em định dùng sử dụng. Ngôi nhà này thì cũng là tự tay tôi thiết kế lên đấy, nên là tôi cũng rất là ưng. Lần trước thì cũng do tôi rất là cần tiền nên tôi mới bán. Nếu mà bây giờ anh ấy thì tôi sẽ trả giá cho anh cao thêm một chút thì anh cho tôi chuộc lại. Thật ra là khi mà mua cái căn nhà này của anh ấy thì tôi lại về tôi sửa rất là nhiều tiền rồi, đúng không? Theo cái ý của tôi rồi. Thì bây giờ tôi chắc là sẽ không bán được cho anh, không để cho anh chuộc lại. Nếu mà khi nào anh có ý định bán ấy, thì anh gọi cho tôi nhé, và tôi nhất định sẽ mua lại ngôi nhà này. Anh đi nhé. Tôi thấy ngôi nhà này cũng ở gần đường mà nhiều người đi lại nhỉ anh nhỉ? Căn nhà này cũng rất thuận tiện cho việc mua bán đấy. Để tôi lấy chìa khóa mở cửa cho cô xem. Vâng ạ.
vào trong nhà xem, kiểm tra xem. Căn nhà này bây giờ cũng lâu không có người ở, cho nên rất bừa bộn. Cô phải dọn dẹp và tu sửa lại một chút thì là thể vẫn là được. Tôi thấy ngôi nhà này cũng rất là rộng và quan trọng là lại ở gần con đường lớn thế này sẽ thuận tiện cho việc bán bánh của tôi. Trước đây tôi mua căn nhà này cũng là họ bán bánh và bán đồ ăn, cho nên là đồ dùng ở trong này vẫn còn rất nhiều đấy. Cô xem có cái gì còn sử dụng được thì cô lấy. Vâng ạ. Anh có thể cho tôi xem qua được không? Đây cô vào xem. Những đồ dùng này có cái nào còn tốt thì cô rửa sạch và cô sử dụng. Vâng, ở đây có rất nhiều đồ dùng anh ạ. Cái đồ dùng này nó lâu ngày nó bụi hết rồi. Cô xem thế nào còn tận dụng được thì cô dùng, tôi cũng không dùng đến đâu. Vâng, cảm ơn anh. Tôi thấy ở trong này cũng có rất là nhiều đồ có thể sử dụng được. Để anh cho tôi mượn nhé. Để còn không có dùng. Anh cho tôi hỏi là ngôi nhà này có đường nước để sử dụng không? À, đường nước có đấy cô ạ. Nó chạy cái đằng phía sau bên kia đấy. Vâng. Tôi thấy ngôi nhà này rất là phù hợp để tôi mở một quán bánh nhỏ. Anh cho tôi thuê ngôi nhà này nhé. Thì tôi sẽ gửi tiền anh theo hàng tháng. Bây giờ nếu cô mở cửa hàng ấy thì cô cần rất nhiều vốn, cho nên là bây giờ tôi sẽ cho cô mượn trước, sau này lại đi sau. Như thế thì tôi cũng cảm thấy ngại lắm. Thôi, anh cứ để tôi trả tiền thuê nhà cho anh cũng được. Cô không phải ngại đâu. Đây coi như là tôi cảm ơn cô. Trong thời gian qua cô đã giúp đỡ tôi rất nhiều. Như vậy ngại quá, nhưng mà dù sao cũng cảm ơn anh. Sau này nếu như việc kinh doanh ổn định, nhất định tôi sẽ trả lại anh số tiền để thuê nhà. Cô không phải nghĩ là gì đâu. Đây là chìa khóa nhà, cô cầm lấy để tiện dọn dẹp. Còn đây là căn nhà. Thôi cô dọn dẹp đi, bây giờ tôi phải đi làm đây. Dạ vâng, Chào cảm cô. ơn anh ạ. Thế anh đi bộ à? Không, ô tô cứ để đằng kia. Dạ vâng, chào anh ạ. Khi nào cô mở cửa hàng thì nhớ gọi tôi nhé. Dạ vâng, nhất định tôi sẽ báo với anh ạ. Mong rằng cô ấy sẽ buôn bán tốt.